Xin chào các bạn. Bạn có từng gặp một người Hoa ở Sài Gòn mà khi hỏi về quê gốc, họ chỉ khẽ cười và lãng đi? Hoặc một gia đình gốc Hoa sống ba đời ở Việt Nam, nhưng khi thấy đoàn du lịch Trung Quốc đi ngang, họ lại quay mặt chỗ khác. Tại sao vậy? Nếu là người Việt, bạn có thể từng nghe người Hoa sống rất giỏi, người Hoa thường đoàn kết, kính tiếng và thành công. Nhưng ít ai hỏi tại sao họ rời quê hương, và sâu hơn nữa, tại sao họ rời đi rồi lại không muốn nhận người cùng dòng máu. Có một sự thật cay đắng, người Hoa rời Trung Quốc không phải vì đói nghèo, mà vì bị chính Trung Quốc ruồng bỏ. Họ không ra đi vì ham sống ở nước khác, mà vì không còn muốn trở về. Đó là một câu chuyện rất dài, dài đến mức người ta tưởng đã quên. Nhưng thực ra nó vẫn còn đó, trong cách họ sống, cách họ né tránh, cách họ gửi tiền về quê nhà nhưng không bao giờ quay đầu lại. Video hôm nay là để kể lại câu chuyện đó. Một câu chuyện không chỉ của người Hoa, mà còn là một tấm gương phản chiếu cho chính người Việt, về thân phận tha hương, về lịch sử bị cắt xén, và về ký ức không ai dám gọi tên. Bạn đã sẵn sàng chưa? Chúng ta bắt đầu từ lúc người Hoa đầu tiên rời Trung Quốc, đặt chân đến Việt Nam và Đài Loan, giữa những biến cố không thể nào quên. Khi người Hoa đầu tiên rời bỏ Trung Quốc, họ mang theo điều gì? Không ai sinh ra đã muốn rời bỏ quê hương. Cũng như người Việt sau năm 1975 hay người Bắc 54 trước đó, người Hoa lần đầu tiên rời Trung Quốc không phải vì muốn làm giàu, mà vì không sống nổi. Và đó không phải là một quyết định đơn giản, mà là hệ quả của nhiều thế kỷ bạo loạn, đói kém, đàn áp và phân biệt đẳng cấp trong chính nội bộ người Hán. Vào thế kỷ 17, Trung Hoa bước vào giai đoạn đẫm máu. Nhà Minh sụp đổ, nhường chỗ cho Triều Thanh, một triều đại không phải của người Hán, mà là người Mãn Châu. Người Hán chiếm đại đa số, bị cưỡng ép cạo đầu, mặc đồ Mãn, và nếu không làm theo sẽ bị chém đầu. Lòng tự tôn của người Hán bị nghiền nát. Trong mắt họ, đất nước đã không còn là của mình nữa, và từ đó những dòng người đầu tiên lặng lẽ tìm đường thoát thân ra khỏi Trung Hoa trong sự âm thầm và xấu hổ. Có người đi về phía Bắc, sang Mãn Châu hay Triều Tiên, nhưng đa phần đi về phía Nam, sang Đài Loan, sang Việt Nam, sang Thái Lan, và xa hơn nữa là Malaysia, Indonesia và Philippines. Người Hoa đến đâu là đến bằng bàn tay trắng. Họ không mang theo đất đai, không có quan hệ chính quyền sở tại, nhưng họ có thứ mà sau này người ta gọi là vốn gốc Hoa. Đó là gì? Sự siêng năng, bền bỉ, đoàn kết trong cộng đồng nhỏ, biết nhẫn nhịn và chờ thời cơ. Tại Việt Nam, những người Hoa đầu tiên đặt chân tới miền Nam, vì nơi này khi đó vẫn còn là biên giới chưa rõ ràng giữa các chúa Nguyễn và lãnh thổ Champa Khmer. Họ làm thuê, mở tiệm nhỏ, buôn bán lặt vặt. Nhiều người tránh xa chính trị hoàn toàn vì họ đã quá sợ cái chết bất ngờ ở quê nhà. Nhưng chính nhờ vậy, họ không bị cuốn vào các biến động nội chiến như người Việt. Họ ở yên một chỗ, làm ăn, và thời gian đã trả công cho sự kiên trì đó. Có những nhóm người Hoa đến Đàng Trong, Nam Bộ ngày nay bằng thuyền buôn, từ Quảng Đông, Phúc Kiến, gặp gỡ và được chú Nguyễn Phúc Chu, Nguyễn Ánh tiếp đón. Lý do không phải vì tình cảm, mà vì chú Nguyễn cần người có kinh nghiệm về thương mại, nghề thủ công, in ấn và nhất là làm súng. Người Hoa đã đóng góp rất lớn vào việc xây dựng lực lượng quân sự, thương nghiệp ở Nam Bộ lúc đó. Những địa danh như chợ lớn hay các dòng họ có gốc như họ Trương, họ Lâm, họ Huỳnh, họ Dương mà ngày nay ta gặp khắp Sài Gòn,
đều bắt nguồn từ đợt di dân đầu tiên ấy. Về phía Đài Loan, câu chuyện cũng không khác lạ bao. Những người Hán đến Đài Loan ban đầu không được chào đón, vì Đài Loan vốn đã có dân bản địa riêng, sống tách biệt, săn bắt, canh tác theo kiểu bộ lạc. Nhưng người Hoa vẫn cắm rễ, ban đầu là những làng chài nhỏ ở miền Nam Đài Loan. Sau đó dần lan rộng, họ dựng nhà, lập ban hội và giữ văn hóa gốc. Nhưng không ai muốn quay về Trung Hoa nữa, vì đã hiểu quay về là chết. Họ tạo ra một xã hội nhỏ, hòa nhập vừa đủ nhưng vẫn khép kín vừa đủ để bảo vệ chính mình. Vậy người Hoa đầu tiên ra đi mang theo điều gì? Không phải tiền bạc, không phải quyền lực, mà là nỗi ám ảnh và một sự tỉnh thức. Nếu ở lại, sẽ không còn ai sống sót để kể lại. Và chính tâm thế ấy đã khiến họ không giống những người Trung Quốc hiện đại ngày nay. Những người tự tin, mạnh mẽ, thích thể hiện bản thân, và nhất là sống trong lòng tự hào dân tộc, rất khác với người Hoa di cư ngày xưa. Đó là khởi điểm của tất cả. Người Hoa đầu tiên rời quê không phải vì không yêu nước, mà vì nước không còn yêu họ. Không phải vì họ muốn trở thành người Việt, người Đài, mà vì họ không còn con đường nào khác. Nhưng điều nghịch lý là những người ra đi ấy, dù bị chối bỏ, vẫn âm thầm làm cho nơi mình sống trở nên tốt đẹp hơn. Và đó mới là điều khiến họ khác với người Trung Quốc mà họ không muốn nhận sau này. Vào năm 1949, khi Mao Trạch Đông lên nắm quyền, Trung Quốc vừa thoát ra khỏi khói lửa chiến tranh. Ai cũng tưởng một kỷ nguyên mới sẽ mở ra, với công bằng, với thống nhất, với giấc mộng Trung Hoa. Nhưng không ai ngờ, chính từ đây, một trận cuồng phong khác lại nổi lên. Và những người Hoa từng bám đất quê hương lại thêm một lần bỏ chạy. Năm 1958, Mao Trạch Đông phát động phong trào đại nhảy vọt, với mục tiêu biến Trung Quốc thành cường quốc công nghiệp chỉ trong vài năm. Mỗi người dân phải góp sắt, xây lò luyện thép tại gia. Nông dân bị ép vào hợp tác xã, ruộng đất bị tịch thu, lương thực bị gom về trung ương. Và rồi 30 triệu người chết đói. Có làng cả 100 người chỉ còn sống chưa tới 10 người. Có nơi phải ăn vỏ cây, giết cả người thân để sống sót. Người Hoa sống tại các vùng nông thôn vốn là những cộng đồng tự cung tự cấp, bị nghiền nát đầu tiên. Họ bị ép bỏ nghề truyền thống, cắt khỏi nguồn sinh sống, và bị quy kết là thành phần tư bản phản động. Và thế là họ bỏ đi. Tưởng chừng thảm kịch đã dừng ở đó, nhưng năm 1966, Mao Trạch Đông lại phát động cách mạng văn hóa. Lần này không phải đói ăn, mà là đói niềm tin. Không phải mất của cải, mà là mất luôn cả ký ức. Mất cha, mất thầy, mất truyền thông. Các nhóm Hồng Vệ Binh, chủ yếu là thanh niên được tẩy não, kéo đi khắp nơi đập phá đền chùa, sách cổ, tranh tượng, đồ gốm, thậm chí đào mồ tổ tiên. Người nào giữ văn hóa cũ bị gọi là phản động. Người học nho giáo, làm thầy thuốc, buôn bán truyền thống, bị đấu tố, làm nhục giữa chợ, và không ít người phải tự vẫn để giữ danh dự. Người Hoa vốn trọng văn hóa, trọng gia tộc, trọng huyết thống, không còn đất sống. Họ im lặng, gom từng đồng. Họ đi xuyên đêm, treo qua rừng, trốn qua Hồng Kông, rồi sang Việt Nam, Thái Lan, Malaysia, không phải để mưu cầu giàu sang, mà để giữ lại một phần con người. Họ rời đi nhưng không bao giờ tha thứ cho điều đó. Bạn thử hỏi một người Hoa gốc Quảng Đông ở chợ lớn, hay một người gốc Phúc Kiến ở Đài Loan, bạn hỏi họ xem, bạn có còn muốn về quê không? Rất nhiều người sẽ trả lời bằng ánh mắt, không là giận dữ, cũng không phải khinh ghét, mà là một nỗi buồn không thể diễn tả thành lời. Bởi họ đã từng yêu quê hương, nhưng quê hương thì không yêu họ. Và từ đó, một tâm lý âm thầm hình thành.
không nhận mình là người Trung Quốc, không muốn nói tiếng quan thoại, không muốn dạy con cháu quay về gốc rễ cũ. Vì trong ký ức của họ, gốc rễ ấy từng giẫm nát gia đình họ, từng phá bỏ tổ tiên họ và từng đẩy họ đi như rác rưởi. Bạn thấy đó, người Hoa không phải bỏ xứ vì họ muốn. Họ bỏ vì họ bị ép phải rời khỏi chính nơi mình sinh ra. Và có một câu rất nhiều người Hoa nói nhỏ với nhau, nhưng không bao giờ nói lớn trước mặt người Trung Quốc hiện nay. Tôi là người Hoa, nhưng tôi không còn là người Trung Quốc nữa. Sau biến cố đại nhảy vọt và cách mạng văn hóa, những cộng đồng người Hoa bị chối bỏ khỏi nơi từng gọi là đất mẹ. Nhiều người trốn sang Hồng Kông, nhiều người đi bộ qua Myanmar, Thái Lan và rất nhiều người khác chọn đến Việt Nam. Không vì Việt Nam giàu có, không vì dễ sống, mà vì Việt Nam gần, có chung văn hóa phương Đông, có người thân quen cũ từng buôn bán qua lại từ thời nhà Thanh. Và rồi có những bước chân âm thầm lập nghiệp. Bạn có biết không? Người Hoa đầu tiên đến Sài Gòn đầu thế kỷ 20 thường chỉ mang theo vài đồng bạc, chút hàng hóa nhỏ hoặc đôi bàn tay trắng. Nhưng chỉ sau một thế hệ, họ đã có tiệm vải ở chợ lớn, nhà thuốc bắc ở quận 5, xưởng in bao lì xì Tết và tiệm hủ tiếu mì nổi tiếng khắp vùng. Họ không giỏi vì có mối quan hệ, họ không giàu vì được ưu đãi, mà vì họ không ngại làm đêm, không chê việc nặng, biết tích góp từng đồng. Và quan trọng nhất, họ đoàn kết với nhau. Cùng họ Triệu, họ Lâm, họ Trương, dù không máu mủ, cũng xem nhau như bà con. Người Việt nhìn họ có lúc ngưỡng mộ, có lúc dè chừng, nhưng không thể phủ nhận người Hoa có thực lực. Sau năm 1975, một lần nữa bị xem là người ngoài. Khi chiến tranh Việt Nam kết thúc, người Hoa vẫn nghĩ có thể sống tiếp nơi này như mảnh đất thứ hai. Nhưng rồi biến cố xảy ra. Năm 1978 đến năm 1979, quan hệ Việt Trung xấu đi nghiêm trọng. Trung Quốc xua quân đánh vào biên giới phía Bắc. Trong nước, chính quyền Việt Nam tiến hành cải tạo công thương nghiệp, tịch thu tài sản, ép nhiều người vào kinh tế mới. Người Hoa vốn phần lớn làm ăn buôn bán, trở thành mục tiêu đầu tiên. Họ bị nghi ngờ là tay trong, là thân tàu, là không trung thành với đất nước. Có người bị đuổi khỏi nhà, có người bị giam giữ vì tội đầu cơ tích trữ, có những người chỉ trong một đêm mất hết tất cả. Và thế là thêm một cuộc di cư nữa bắt đầu. Lần này không phải đi bộ, không phải vượt rừng, mà là xuống thuyền. Cả gia đình từ đứa bé đỏ hỏn tới bà lão 80 lên một con thuyền gỗ mong manh, rời Sài Gòn, rời Hải Phòng, rời Cà Mau, lướt qua Biển Đông, nơi sóng lớn hơn mái nhà, để đến Philippines, Malaysia, Indonesia, rồi sang Hồng Kông. Không phải ai cũng tới nơi. Nhiều người chết giữa biển, nhiều người bị hải tặc cưỡng hiếp, giết chóc. Nhiều con thuyền mất tích, tới giờ vẫn chưa ai tìm thấy. Đặt chân đến được bến bờ mới, nhưng quá khứ vẫn theo sau. Người Hoa khi ấy định cư tại Mỹ, Úc, Canada. Họ phải làm lại từ đầu, rửa chén, bán hàng, dọn dẹp toilet. Không ai hỏi họ có bằng cấp gì. Không ai quan tâm cha họ từng là thương nhân chợ lớn hay mẹ họ từng là thầy thuốc đông y. Chỉ cần biết tiếng Anh ít, biết làm việc nhiều là sống được. Nhưng trong lòng họ vẫn còn đó. Cái hận bị đẩy khỏi quê hương, cái đau khi mất trắng chỉ sau một đêm, và cái ám ảnh từ biển khơi năm nào. Một sự thật rất nhiều người không dám nói lớn. Người Hoa bỏ Trung Quốc, rồi lại bỏ Việt Nam. Không ai muốn mình trở thành người bị đuổi đi mãi mãi. Nhưng họ đã 2 lần bị đẩy ra biển bởi chính những nơi họ từng gọi là nhà. Và vì vậy, có một điều dường như nghịch lý. Dù định cư ở đâu,
dù mang quốc tịch gì, dù nói tiếng Anh, tiếng Pháp hay tiếng Việt rành rọt, họ vẫn không dám tin tưởng ai tuyệt đối. Bạn thấy đó, người Hoa mà bạn thấy hôm nay ở Melbourne, Sydney, ở Paris hay ở quận Cam, đằng sau cái vẻ điềm tĩnh, chăm chỉ là cả một lịch sử bị ép đi mà không ai hỏi vì sao. Không giống những cộng đồng nhập cư khác, người Hoa đến nơi mới không hô hào đòi quyền lợi, không biểu tình rầm rộ, không vận động chính trị, không yêu cầu đặc ân. Họ chỉ im lặng mở tiệm ăn, im lặng đưa con đi học, im lặng mua nhà ở ngoại ô, rồi cứ thế trở thành hàng xóm kiểu mẫu trong mắt người bản địa. Nhưng vì sao họ lặng lẽ như vậy? Vì họ sợ bị hỏi, anh là người Trung Quốc phải không? Câu hỏi tưởng chừng vô hại đó, với nhiều người Hoa ở Úc, ở Mỹ, là câu hỏi họ ngại nhất. Bởi vì nếu họ gật đầu, phải, tôi gốc Trung Quốc, thì người đối diện có thể bắt đầu nói về Đảng Cộng sản, về Tập Cận Bình, về gián điệp, về đàn áp Tân Cương. Còn nếu họ lắc đầu, không, tôi gốc Hoa nhưng không phải người Trung Quốc bây giờ, thì lại bị hỏi tiếp, ủa, vậy là sao? Nên họ chọn cách né. Họ gọi mình là người gốc Chợ Lớn, người gốc Đài, hoặc chỉ đơn giản là người Úc gốc Á. Họ tránh xưng mình là Chinese, vì cái từ đó bây giờ không còn đơn giản. Từ Chinese ngày xưa với họ là người giỏi buôn bán, biết chữ Nho, thờ tổ tiên, ăn Tết âm lịch. Nhưng từ Chinese ngày nay trong mắt thế giới đã bị gắn kèm với những hình ảnh một đất nước theo dõi công dân bằng AI, một chính quyền kiểm soát mạng xã hội, một lực lượng kinh tế bành trướng và một sự thao túng mềm các cộng đồng hải ngoại. Người Hoa di cư ngày xưa không nhận mình là một phần của điều đó, và họ cũng không muốn con cháu mình bị vạ lây chỉ vì một cái nhãn Trung Quốc. Họ sợ lịch sử lặp lại. Năm 1978 bị tịch thu tài sản. Năm 1979 bị đuổi khỏi Việt Nam. Năm 1989 Thiên An Môn. Năm 2008 người Hoa ở Indonesia bị giết hàng loạt. Năm 2019 biểu tình ở Hồng Kông. Năm 2020 bị kỳ thị vì dịch Covid. Năm 2023 gián điệp Trung Quốc bị bắt tại Úc, Mỹ. Một lần biến động chính trị, người Hoa hải ngoại lại bị đưa lên bàn cân. Cho nên họ chọn cách không nổi bật, không lên tiếng, không đối đầu. Một thế hệ sau, con cháu họ cũng học cách tránh nói về gốc gác. Nhiều đứa trẻ gốc Hoa sinh ra ở Úc, ở Canada không biết nói tiếng Hoa. Cha mẹ không ép học. Ông bà chỉ thì thầm trong nhà, không dạy công khai. Vì sao? Vì nói tiếng Hoa nhiều quá, sợ bạn bè ở trường chọc, mày là gián điệp hả? Vì mặc áo dài kiểu Tàu, sợ người ta gọi là fan của Tập. Vì mang họ Lâm, họ Trương là đủ để bị nghi ngờ rồi. Một nghịch lý lớn mà chỉ họ mới hiểu. Người Hoa rời bỏ Trung Quốc để không giống như người Trung Quốc bây giờ. Họ bỏ đi để tìm tự do, dân chủ, nhân quyền. Nhưng rồi chính cộng đồng họ lại bị đánh đồng với thứ mà họ từng liều chết để rời đi. Và vì vậy, họ không muốn nhận những người Trung Quốc hiện đại như đồng bào. Bạn có bao giờ thấy một người Hoa gốc Việt ôm chặt một người Trung Quốc đại lục và nói, chúng ta là một, chúng ta cùng huyết thống không? Khó lắm. Không phải vì ghét máu mủ, mà vì một bên từng chạy trốn cái chế độ đó, một bên đang được nuôi lớn bằng tư tưởng đó. Giống như người Bắc 54, họ không nhận người Bắc 75 là anh em ruột, dù cùng nói tiếng Việt, dù cùng là người miền Bắc. Người Hoa cũng vậy. Dù cùng họ
cùng tổ tiên, cùng ăn bánh trung thu, nhưng một bên biết tự do là gì, còn bên kia vẫn tin Đảng là vĩ đại, Bác là muôn năm. Bạn thấy đó, im lặng không phải vì không có gì để nói, mà là vì nói ra chưa chắc được ai hiểu. Và có một câu hỏi không ai dám hỏi, nhưng nó vẫn nằm im lìm trong lòng của rất nhiều người. Tại sao phải gửi tiền về một nơi đã từng đẩy mình đi? Người Hoa sau năm 1975 bị gọi là tư sản, bị tịch thu tài sản, bị ép rời khỏi quê hương. Nhiều người phải bỏ nhà, bỏ tiệm, bỏ cả giấy tờ tùy thân để lên thuyền trốn chạy. Có người vượt biên bằng đường bộ qua Campuchia, có người bị bắt giữa biển, có người bị cướp, bị hãm hiếp, bị giết dã man. Và rồi họ tới được Mã Lai, Thái Lan, Hồng Kông, Philippines, sống trong các trại tị nạn nhiều năm trước khi được các nước phương Tây nhận. Khi đến nơi được an toàn, việc đầu tiên họ làm không phải là kiện tụng, tố cáo hay trả thù, mà là làm việc quần quật để gửi tiền về, gửi cho cha mẹ còn sót lại, gửi cho đứa em còn kẹt ở quê, gửi cho đứa cháu đang bị thi đại học. Tiền đó không phải là tiền đầu tư, tiền đó không phải là tiền hồi hương, tiền đó là tiền của một người đã từng bị xua đuổi, vẫn không muốn cắt sợi dây ruột thịt. Nhưng rồi lòng tốt đó bị bóp méo. Người ta bắt đầu coi việc gửi tiền về là trách nhiệm. Người trong nước mặc định rằng ở nước ngoài thì phải giàu. Có gia đình bắt con cháu ở hải ngoại đóng học phí, mua xe, cất nhà, dù không hỏi họ sống ra sao, có mắc nợ hay không. Từ một hành động xuất phát từ yêu thương, nó trở thành nghĩa vụ vô hình. Thậm chí có người trong nước còn hỏi, sao mấy người sống ở Úc, ở Mỹ mà keo kiệt vậy? Họ không biết rằng có những người Hoa chạy nạn qua đây chỉ học hết lớp 3, lớp 4, phải đi rửa chén, làm móng, đứng bếp gần 20 năm mới mua được căn nhà nhỏ. Có người già rồi mà vẫn chưa trả hết nợ vì phải bảo lãnh cả họ hàng. Và đau lòng nhất là khi những đồng tiền đó không được trân trọng, không ai nhớ rằng chính người này từng bị ép rời khỏi đất nước. Đau đớn hơn là khi có người trong nước nói thẳng, họ qua bển rồi, hết là người Hoa Việt, đừng có nói chuyện yêu nước ở đây. Vậy thì gửi tiền về có phải là phản bội? Vậy thì không gửi tiền có phải là vô tâm? Câu hỏi đó không ai trả lời được. Chỉ biết rằng mỗi lần gói quà gửi về là một lần họ thấy nghèn ngàn. Một mặt là tình thân, một mặt là ký ức bị chối bỏ. Và cũng chỉ người từng bị đẩy đi mới hiểu một sự thật phũ phàng. Gửi tiền không xóa được tổn thương, gửi tiền không mua lại được lòng tin, gửi tiền không thể làm cho người ta thôi hỏi, vậy rốt cuộc mày là người của ai? Nhưng họ vẫn gửi, vì họ không muốn con cháu lớn lên trong sự thù hận. Họ không muốn chia ranh giới thêm một thế hệ nữa. Họ không nhận mình là người Trung Quốc bây giờ, nhưng họ vẫn giữ lại chút gì của người Trung Hoa ngày xưa. Cái tinh thần vì gia đình, vì tổ tiên, dẫu có bị phản bội cũng không cắt đứt gốc rễ. Và bạn có để ý điều này không? Rất nhiều người Hoa từng sống ở Việt Nam, từng vượt biên sang Hồng Kông, Đài Loan, rồi định cư tại Úc, Mỹ, Canada. Khi được hỏi, anh là người Trung Quốc hả? Họ sẽ lắc đầu nhẹ và đáp, tôi là người Hoa, nhưng không phải là người Trung Quốc bây giờ. Câu trả lời ấy nghe thì đơn giản, nhưng ẩn chứa một vực sâu văn hóa, niềm tin và ký ức đau đớn. Người Hoa xưa là những người bỏ nước ra đi vì lý tưởng sống. Họ không chịu nổi những cuộc cách mạng đẫm máu. Họ không chịu nổi cái đói, cái nghèo và nỗi ám ảnh về đại nhảy vọt, cách mạng văn hóa. Họ ra đi trong sợ hãi,
trong đói khát, trong cô đơn, nhưng mang theo một thứ rất đặc biệt là lòng tự trọng, là tinh thần trọng nghĩa, là niềm tin vào chữ tín, chữ tình, chữ lễ. Người Hoa đó xây dựng cộng đồng, mở tiệm buôn bán, dạy con cái học hành đàng hoàng, không quên nguồn cội, không gây rối. Còn người Trung Quốc bây giờ là một thế hệ rất khác, lớn lên trong một xã hội tăng trưởng thần tốc, chạy theo vật chất, khôn ngoan, thực dụng. Họ không quan tâm nhiều đến quá khứ, đến danh dự, đến niềm tin. Trong mắt họ, tiền là sức mạnh, kết quả là tất cả, ai khôn hơn thì thắng. Chính vì vậy, hai thế hệ gặp nhau, dù cùng gốc rễ, nhưng lại không còn là đồng bào trong trái tim nữa. Người Hoa cũ thấy bối rối khi gặp người Trung Quốc mới. Bối rối vì cách cư xử, ồn ào, xô bồ, nói chuyện to tiếng nơi công cộng. Bối rối vì cách hành xử, nói một đằng, làm một nẻo, lời hứa không giữ, chỉ biết lợi ích cá nhân. Bối rối vì văn hóa, từ bỏ những điều thiêng liêng, thay bằng sự hoành tráng giả tạo, thiếu chiều sâu. Nên họ tránh, né, không muốn nhận, không muốn dính vào. Có người từng nói, tôi có thể nhận mình là người Việt gốc Hoa, nhưng tôi không bao giờ nhận mình là người Trung Quốc bây giờ. Vì giữa hai chữ Hoa và Trung có một khoảng cách rất lớn. Một bên là ký ức về một gia đình trọng nghĩa, một cộng đồng đoàn kết, một dòng văn hóa cổ kính. Một bên là hiện thực của xã hội độc đoán, giả dối, mạnh ai nấy sống. Đó là lý do dù cùng nói tiếng Quảng, tiếng Phúc Kiến, tiếng Tiều, nhưng không còn chung nhịp tim. Người Hoa cũ từng ngồi với nhau, gọi nhau bằng huynh, đệ, tỷ, muội. Người Trung Quốc mới gọi nhau bằng chức vụ, bằng giá trị tài sản. Người Hoa cũ quý chữ trách nhiệm trong kinh doanh. Người Trung Quốc mới coi luật chơi là điều có thể uốn nắn miễn đạt kết quả. Người Hoa cũ buồn nhưng im lặng. Họ không làm video công kích, không lên mạng mạt sát. Họ chỉ âm thầm giữ gìn cái mà họ gọi là nhân cách của một người Hoa đã rời Trung Quốc. Và chính điều đó làm cho họ khác biệt. Cũng vì thế, khi bị hỏi sao không về quê hương, họ cười buồn và trả lời, nơi đó không còn là quê của tôi nữa. Tôi đã rời đi khi nó không còn giữ được linh hồn của chính mình. Có một từ mà các bạn đã nghe rất nhiều lần, và khi người Hoa cũng nghe như vậy thì họ im lặng trong lòng. Tàu khựa. Không phải vì nó chửi quá nặng, mà vì nó rẽ rúng đến từng gốc gác. Một từ hai lưỡi dao. Với người Việt, đặc biệt là sau năm 1979, tàu khựa là cách gọi để trút giận, trút uất ức, trút mối thù với nhà cầm quyền Trung Quốc. Nhưng với người Hoa từng sống ở Việt Nam, đó là con dao đâm vào nơi họ đã cố giữ trong sạch nhất, căn cước và lòng tự trọng. Người Hoa từng sống, từng cống hiến tại Việt Nam. Họ buôn bán lương thiện, họ mở xưởng, mở tiệm, tạo công ăn việc làm cho biết bao người Việt. Họ sinh con đẻ cái, sống đời bình dị, tôn trọng luật lệ. Có những người Hoa đến Việt Nam từ thời ông bà cố, sống qua 3-4 thế hệ, chưa từng đặt chân về Trung Quốc. Nhưng chỉ vì một cuộc chiến giữa hai nhà nước, họ bị gán một cái mác tàu khựa, gián điệp, phản động, có thể phá hoại từ bên trong. Cái đau của những người bị xua đuổi khỏi nơi mình gọi là quê hương. Nhà bị tịch thu, tài sản bị cướp, người thân bị bắt, bị đuổi ra biển. Rồi sau đó lại bị gọi là tàu khựa. Như thể họ chưa từng là công dân của mảnh đất này, chưa từng khóc, cười trong tiếng Việt, chưa từng cúng dỗ tổ tiên trên đất Việt. Cái tổn thương không nói ra nhưng không thể quên.
Nhiều người gốc Hoa sang định cư ở Úc, Canada, Mỹ vẫn dạy con cháu nói tiếng Việt. Họ ăn Tết âm lịch theo cách Việt Nam. Họ nấu canh chua, cá kho tộ, bánh xèo. Họ vẫn gọi nhau bằng chú, bác, dì, mợ như người Việt. Nhưng họ không còn dám về thăm lại quê cũ. Vì cái từ tàu khựa, dù không ai nói thẳng, vẫn như một vết nhơ trong lòng. Mà thực ra đâu phải ai gọi cũng hiểu. Có người chỉ nói theo phong trào. Có người thấy người Hoa giàu, người Hoa sống riêng, người Hoa ít hòa nhập nên ghét. Có người nghe cha mẹ kể chuyện năm xưa nên giữ lòng thù. Nhưng ít người dừng lại và hỏi: người Hoa này là ai? Họ đã làm gì mình? Họ có thực sự đáng ghét hay chỉ là nạn nhân của lịch sử? Và ngược lại, người Hoa cũng có lỗi. Có người khinh người Việt nghèo. Có người chỉ sống trong cộng đồng của mình, không hòa nhập. Có những tổ chức, ban hội khiến người Việt nghĩ họ có gì đó mờ ám. Rồi cả hai bên từ nghi kỵ thành xa cách, từ xa cách thành định kiến, từ định kiến thành hận thù. Đến khi gặp nhau ở Úc, Mỹ, Canada vẫn không nói chuyện. Cùng là người Việt gốc Hoa, cùng đi chợ, cùng làm nail, cùng gửi tiền về quê, nhưng chẳng bao giờ ngồi cùng nhau một bàn. Vì mỗi người mang trong tim một vết cắt mà người kia không hiểu, không chạm tới, không chịu hỏi. Cho nên đó là lý do video này cần phải được làm. Không phải để bên người Hoa, không phải để chỉ trích người Việt, mà để gỡ ra từng nút thắt của lịch sử, từng tổn thương trong tâm lý cộng đồng. Chúng ta không cần phải quên, nhưng chúng ta có thể hiểu, và khi hiểu, nỗi đau có thể dừng lại. Và sự thật không để chia phe, mà để chúng ta nhìn lại. Lịch sử không phải để oán giận. Lịch sử là để biết ta đã đi qua những gì. Và có một sự thật không ai dám nói. Người Hoa từng bị đuổi khỏi Việt Nam. Người Việt từng rời bỏ quê hương bằng thuyền. Người trong nước từng nghĩ tụi nó phản bội. Người hải ngoại từng nghĩ không bao giờ quay về. Nhưng rồi 50 năm sau, những người gửi tiền lại là những người bị đẩy đi. Kẻ quay lưng lại là những người từng ở lại. Và người kể chuyện là thế hệ không đứng về bên nào, chỉ muốn nói cho rõ. Chúng ta không cần phải giống nhau. Bạn có thể yêu nước theo cách bạn chọn. Tôi có thể kể chuyện bằng cách tôi hiểu. Không ai bắt buộc phải tha thứ. Nhưng hãy ngừng hiểu sai nhau. Có những điều cần nói cho rõ. Không phải người Hoa nào cũng là thân với Trung Quốc. Không phải người ra đi nào cũng là phản quốc. Không phải ai ở lại cũng là bên thắng cuộc. Và không phải ai kể chuyện cũng muốn chia phe. Tôi không phải nói để ai đúng, ai sai. Tôi chỉ kể những điều chưa ai dám kể. Và nếu không nói, thì sau này con cháu chúng ta sẽ tưởng rằng không có gì xảy ra.